Xin chào, cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Các loại hạt ngũ cốc, nguyên hạt, giàu chất xơ và chất dinh dưỡng thì các bạn đã biết rồi. Nhưng khi mình áp dụng vào trong bánh mì thì cái phương pháp nào giúp cho mình có thể hấp thụ được tất cả những cái dưỡng chất cũng như là lợi ích từ việc ăn ngũ cốc. Hôm nay món bánh mì sandwich ngũ cốc Phương dùng đến 50%, nhưng ăn rất là ngon và không có bị sạm miệng. Phân lượng từng loại hạt thì các bạn nên giữ giùm Phương ha. Mình sẽ cần mỗi loại là 30 gram. Ở đây mình có hạt bí nè. Tiếp theo là hạt hoa hướng dương. Các loại hạt này ở bên Phương thì siêu thị bán rất là đầy đủ, hoặc nếu mà mua được những cái sản phẩm organic thì càng tốt. Leinsamen tiếng Việt gọi là hạt lanh. Đây là cái loại hạt mà họ có giã xơ cho nó nát ra chút xíu đó các bạn, thì sẽ dễ ăn hơn. Còn nếu bạn không thích thì để nguyên hạt cũng được. Còn đây là yến mạch loại lát. Chỉ có hạt quinoa, tiếng Việt gọi là hạt diêm mạch, và hạt mè thì Phương dùng 15 gram cho mỗi loại. Vậy là mình có tổng cộng không phải 5 mà là tới 6 loại hạt, và tổng phân lượng là 150 gram. Phương châm vào đây một lượng nước sôi ủng cho các bạn, gấp đôi cái lượng hạt, tức là 300 gram. Riêng chỉ có hạt yến mạch là mình để riêng một bên nha. Đây là phương pháp gọi là gelling trong làm bánh mì, giúp cho các loại hạt hút đủ lượng nước để khi mình cho vào bột thì các loại hạt này nó sẽ giữ nước, ngậm nước và không có làm cho bánh bị khô. Đồng thời chất dinh dưỡng có trong hạt nó sẽ được hấp thụ tốt hơn vào cơ thể. Một số bạn có thể nghĩ rằng các loại hạt này mình phải rang trước khi cho vào bột. Cái đó không đúng nha. Sau khi cái hỗn hợp này nguội bớt về nhiệt độ phòng thì Phương mới cho 30 gram hạt yến mạch vào đây trộn đều. Phương có cho thêm 2 gram muối nữa. Hỗn hợp này bạn sẽ cất vào trong tủ lạnh và mình có thể dùng sau 12 tiếng hoặc là sau tốt nhất là 24 tiếng. Sau 12 tiếng mình sẽ tiếp tục làm bước nhồi bột chính. Các loại hạt ngũ cốc đã hút nước và no tròn hơn. Bây giờ Phương sẽ cho vào thố nhồi bột. Vị ngọt của món bánh mì sandwich hôm nay Phương sử dụng hoàn toàn là mật ong. Mật ong Phương dùng cũng là mật ong rừng, mật ong nguyên chất, organic. Phương làm món bánh này cho gia đình cho nên mình rất o bế về cái khâu nguyên liệu. Còn nếu mà các bạn kinh doanh thì Phương cũng không có biết là có lời hay không luôn đó. Phương dùng là 50 gram, nếu các bạn dùng đường cát trắng thì 40 gram nha. Tiếp theo là 12 gram men tươi. Nếu các bạn không có men tươi như Phương thì mình dùng 4 gram men khô. Trong đây Phương không có dùng sữa thì mình sẽ dùng bột sữa. Bột sữa cũng có tác dụng là giúp cho bánh nở tốt hơn. Phương dùng là 7 gram. 5 gram muối. Một nguyên liệu không bắt buộc nhưng nếu có thì sẽ rất là tốt. Đó là bột mạch nha. Đây là nguyên liệu mà những cái video làm bánh vừa rồi của Phương dùng rất là nhiều. Mình dùng là 5 gram. Tiếng Anh gọi là malt. Đây là một cái chất enzyme giúp cho cái sự chuyển hóa tinh bột thành đường diễn ra được nhanh hơn. Thì men nó có thức ăn và nở tốt hơn. Nếu không có các bạn cứ dùng thêm 5 gram mật ong là được ha. Hôm nay mình sẽ dùng lúa mì đen 30 gram và bột mì trắng độ đạm 13%, 310 gram. Vậy là tổng lượng bột khô là 340 gram. Chất béo mình có 40 gram bơ nhưng mà mình sẽ để sang một bên, lát nữa mình sẽ cho vào sau. Trước tiên Phương mở số 2/10. Cho bột khô ngấm đều chất lỏng. Hôm nay công thức sẽ là món bánh chay, Phương không có dùng trứng. Sau đó mình tăng tốc lên số 3/4/10. Đây là tốc độ cao nhất cho phép khi nhồi bột. Bột này nó sẽ rất là mềm nha các bạn. Các loại hạt ngũ cốc đã hút đủ nước và bây giờ nó nhả ra vào bột. Chứ trong cái phần bột chính này là mình không có cho thêm nước. Nguyên tắc nhồi thì cũng giống như mình nhồi bánh mì. Tối đa là 7 phút. Sau đó các bạn phải gom bột lại, cho bột nghỉ khoảng 5 phút ở ngăn mát tủ lạnh. Tiếp tục nhồi 7 phút đến khi nào mà bột róc khỏi cái thành thau. Đến lúc này là Phương đã nhồi được 2 hiệp 7 phút. Nó vẫn còn rất là nhão, chưa có tạo được gluten tốt. Phương sẽ tiếp tục nhồi. Lại thêm 5 phút nghỉ ở trong tủ lạnh. Bây giờ bột đã tạo được cái độ dai và săn hơn. Từ từ mình cho bơ vào đây. Bơ này là bơ lạnh nhưng mà có độ mềm chứ không phải là bơ cứng ngắc nha. Khi cho bơ mình luôn giảm tốc độ
Sau khi bột đã quyện hết bơ thì mình mới tăng tốc 3-4/10. Phương dùng bột lúa mì đen, còn nếu mà các bạn không có hoặc không thích có thể dùng bột nguyên cám nha. Nhồi đến khi nào mà bột các bạn thấy quyện thành khối và khi sờ vào không có bị dính tay là được. Lúc này Phương kiểm tra thì thấy bột có độ dai, có thể kéo căng thành một cái màng mỏng như vậy. Tùy năng suất máy, đối với máy nhà Phương thì mình nhồi khoảng tổng cộng là 3 hiệp nhồi và 2 hiệp nghỉ 5 phút. Cho bột ra bàn có thoa dầu ăn, mình sẽ đập bột, gấp bột tạo thêm độ dai và mình mang khối bột này đi ủ ở công đoạn 1. Công đoạn 1 này mình sẽ ủ cho bột nở gấp đôi. Có thể cho bột trở vào thố nhồi bột. Nhưng ở đây thì Phương cho ra một cái thố thủy tinh cho các bạn dễ quan sát. Dù ủ công đoạn 1 ở đâu đi nữa thì luôn có thao tác cho bột ra bàn, gấp bột và vê tròn nha, thì mình mới đem đi ủ. Đợi cho bột nở gấp đôi, đối với khí hậu bên Phương hiện tại là Phương cần 1 tiếng 15 phút. Cho bột ra bàn, công đoạn này thì mình không có thoa dầu mà mình dùng bột khô để làm bột áo nha. Bột rất là mềm nên các bạn cứ thoải mái dùng thêm bột khô. Chia bột thành 2 phần bằng nhau, mỗi phần mình sẽ vê lại ra tròn. Đậy màng bọc thực phẩm. Để bột nghỉ ở đây 15-20 phút. Vì sao phải cho bột nghỉ? Tại vì cái thao tác mà các bạn vê tròn khối bột thì nó đã bị rất là stress, và bột nghỉ sẽ có thời gian những cái mạng lưới lưu trình nó thư giãn hơn, và khi các bạn cán tạo hình cuộn lại thì rất là dễ dàng, chứ không thôi là bạn sẽ làm rách nha. Phương lăn bột qua một cái lớp các loại hạt, chủ yếu là hạt mè và hoa hướng dương. Thế nào bạn cũng có thắc mắc là tại sao không cho cái khối bột tròn này vào trong khuôn mà phải cán rồi phải gấp và cuộn. Thì cũng như các bạn xây nhà, muốn nhà được cao tầng và vững chắc thì các bạn luôn có những cái lớp tầng 1, tầng 2, tầng 3. Thì cách cuộn bột sẽ là cái cách giúp cho bánh của bạn nó có những cái cấu trúc vững vàng thì bánh nở mới cao được. Công đoạn ủ sau tạo hình thì cũng cần khoảng chừng 1 tiếng, tùy khí hậu. Phương sẽ xịt lên một cái lớp nước tạo độ ẩm. Các bạn cũng có thể phết trứng, nhưng mà với những cái loại hạt này phết trứng thì cũng hơi khó khăn. Mình nướng ở 170 độ C trong vòng 45 phút. Với phân lượng bột này thì bột ủ đạt là bột nó phải cao hơn cái thành khuôn chút xíu luôn nha. Nhà Phương có 2 lò nướng thì mình cảm nhận ra mỗi cái loại lò sẽ có cái nhiệt hơi khác nhau một chút. Nhưng đây là dòng bánh có độ ẩm cao thì các bạn có thể là phải nướng 165 trong 20-25 phút đầu. Sau đó thì tăng lên 170, 180 và nướng tiếp 20 phút nữa. Chứ các bạn không nướng ở nhiệt quá cao, bột bị khóa mặt quá sớm thì nhiệt nó không vào lõi. Món bánh này thì các bạn ưu tiên có thể là nên nướng lâu hơn một chút so với sandwich truyền thống. Tại vì độ ẩm của bánh rất cao. Bánh rất là mềm, thơm. Ăn phải nói là chỉ cần một bữa sáng các bạn ăn một lát này là đủ dinh dưỡng rồi. Phương thấy đối với khẩu vị nhà mình là mình trát bơ và ăn kèm với mật ong là ngon nhất. Còn đây là Phương chia sẻ những cái lần mà mình ủ cách thành mặt khuôn khoảng 1 cm thì nướng vẫn nở bình thường, không có bị lõm hay là tắc eo gì hết. Nhưng bên trong bột vẫn còn rất là bết, mặc dù là đã nướng thời gian rất lâu. Cho nên món bánh này các bạn nên ủ chuẩn, có nghĩa là mặt bột nó sẽ nổi lên và cao hơn thành khuôn luôn nha. Còn đây là bột mình nướng nhiệt hơi cao. Thừa chất lỏng thì khi nướng luôn bị tình trạng thắt eo, bên trong thì bột còn rất là bết. Ổ bánh này mình để ở nhiệt độ phòng khoảng 3 ngày. Còn nếu các bạn ngày hôm sau muốn ăn nóng và giòn thì mình cắt lát và cho vào máy nướng, hoặc là chiên nóng trong chảo với chút xíu bơ. Món bánh này thật ra cũng kén người ăn á, không phải ai cũng thích cái vị xàm xàm của các loại hạt. Nhưng với cái cách Phương chia sẻ thì Phương tin rằng món bánh này vẫn rất là ngon. Hít một hơi các bạn cảm nhận được cái vị rất là thơm. Phương hy vọng các bạn thích món bánh này. Nếu các bạn có làm cho Phương xin phản hồi. Phương xin cảm ơn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào thứ 5 tuần sau.